Chiếc tay am quốc dân Not Beiju G40. Con này có thể cân được màn hình từ 22 tới 40 inch. Tức là cái tải của nó có thể tải được từ 2 cho tới 15 cân. Kinh khủng luôn. Giá chỉ có khoảng hơn 400 ngàn. Nhưng bản thân của nó cả vỏ hộp nặng tới 3,7 kg. Nặng vãi hồn luôn. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng xem chiếc tay am bình dân giá rẻ này nó có những gì và có đáng mua hay không các bạn nhé. Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Đây là toàn bộ tất cả các cái phụ kiện của cái tay am giá quốc dân đây các bạn nhá. Cái này là cái dây này, bộ ốc vít này, rất đầy đủ luôn, có cả lục giác để cho chúng ta tháo mở này. Cái này là chính là cái để bắt vào màn hình, và cái đế bắt vào màn hình này nó theo cái tiêu chuẩn VISA và có hai cái chân lỗ, đó là chân lỗ 75 này và chân lỗ 100 các bạn nhé. Đây, như đây là chân lỗ 75 này. Đấy, đây là chân lỗ 75 này. Còn cái chân lỗ ngoài là chân lỗ 100. Nếu màn hình của các bạn là chân lỗ 100 thì các bạn sẽ bắt ở cái chân lỗ ngoài này. Đây là những cái chuẩn chân lỗ thông dụng các bạn nhé. Đây là cái chân đế các bạn nhé. Cái mặt trên của nó thì nó ốp bằng nhựa các bạn ạ. Nhưng mà cái phía dưới này là cái khung bằng kim loại này. Ở đây các bạn nhìn thấy nó cho chúng ta sẵn một cái ổ cắm USB. Mà ổ cắm này là ổ cắm 3.0 luôn các bạn nhé. Ổ cắm 3.0. Đây, dây đây. Thì với cái ổ cắm này cũng khá tiện lợi. Chúng ta chỉ cần cắm cái dây này vào cái ổ cắm máy tính của chúng ta là chúng ta đã có một cái cổng USB chờ sẵn ở trên mặt bàn đây rồi. Còn đây là cái tay am của nó nhá. Đây có hai tay am này. Một cái tay này ở phía dưới này. Phía trên này là khung kim loại này. Cực kỳ chắc chắn luôn. Phía dưới nó là cái ốp nhựa để chúng ta luồn dây ở phía trong này thôi. Đây, còn đây là cái tay am phía trên này. Đây là khung nhựa này, luồn dây ở phía dưới. Và cái tay phía trên này thì cầm nặng hơn cái tay kia các bạn ạ. Còn cái này các bạn nhìn thấy à? Một cái bé tí mà nặng trịch luôn các bạn ạ. Cái này chính là cái bắt vào mặt bàn này. Ở đằng sau các bạn có thể nhìn thấy nó có 3 cái khớp này, tương ứng với 3 cái độ dày của cái bàn các bạn nhé. Rất tiện luôn. Đây, mình sẽ đo cái độ dày của thép các bạn nhé. Bạn nhìn chưa? 5,5 mm. Độ dày kinh khủng luôn. Thảo nào cầm nặng thế. Cái này để bắt cực kỳ chắc luôn nhá. Thì với chiếc tay am màn hình này nó khá hay ở chỗ đó là nếu như mà bạn có cái cạnh bàn như thế này. Đây các bạn nhìn thấy có cái cạnh như này thì các bạn sẽ dùng cái kẹp này, các bạn sẽ kẹp vào cái cạnh bàn. Còn trường hợp nếu như mà các bạn không có cái cạnh bàn hoặc là các bạn để cái vị trí nó xa cái cạnh bàn ấy thì các bạn có thể khoan một cái lỗ ở ngay cái bàn này, một cái lỗ nhỏ thôi, nó vừa với cái ốc vít dài như này. Đây là cái phụ kiện hãng cho kèm này. Sau đó là các bạn sẽ bắt cái ốc vít này vào phía cái lỗ ở trên cái chân đế này, các bạn bắt nó vào và các bạn sẽ nhét vào cái lỗ khoan ở trên bàn này này. Và ở phía dưới thì các bạn sẽ dùng cái phụ kiện như này kết hợp với cái này, các bạn sẽ ốp nó vào. Như vậy là nó cực kỳ chắc chắn luôn. Như vậy các bạn có thể là cơ động ở các cái vị trí trên bàn của mình và chỉ cần khoan một cái lỗ duy nhất thôi là chúng ta có thể là gắn cái tay am. Đây các bạn hình dung cái bàn của chúng ta nó sẽ nằm ở giữa này và cái này nó sẽ kẹp chặt nó vào. Rất chi là tiện dụng đúng không ạ?
với trường hợp mà cái tay am khi mà chúng ta kéo nó xuống như thế này, đấy các bạn nhìn thấy chưa, nó kéo xuống rồi thả nó ra, như này, mà các bạn thấy là nó không tự giữ được, đấy nó tự đẩy lên, thì các bạn đẩy này ở phía chỗ này, đây cái chỗ này nó sẽ có một cái ốc chỉnh các bạn nhé. Đây chỗ này nó có một cái ốc chỉnh như này, thì các bạn sẽ chỉnh theo cái chiều mũi tên đâm ấy, thì là nó sẽ siết chặt ra. Đấy, ở đây nó sẽ có một cái nút chỉnh này. Rồi màn hình cũng thế, màn hình ở chỗ này nó cũng sẽ có một cái nút chỉnh để chúng ta có thể là đẩy lên đẩy xuống các bạn nhé. Đây mình sẽ chỉnh để cho các bạn thấy rằng là nó sẽ giữ được nhá. Khi mà mình kéo xuống này, hiện tại kéo xuống này, đấy thả tay ra là nó lại đẩy lên đúng không? Bây giờ mình sẽ chỉnh này, các bạn sẽ chỉnh theo chiều mũi tên âm là nó sẽ giữ được nhá. Nó sẽ có một cái lục giác kèm theo, các bạn dùng cái lục giác đấy các bạn vặn là ok. Đây mình sẽ kéo xuống thử xem. Đấy các bạn nhìn thấy chưa? Khi mà chỉnh xong kéo xuống là nó sẽ giữ cố định cái vị trí đấy của chúng ta luôn. Đây màn hình thì các bạn có thể là xoay sang phải này, xoay sang trái được hết các bạn nhé. Rồi các bạn cũng có thể là xoay theo chiều dọc này luôn. Chúng ta biến một chiếc mặt hình ngang thành một chiếc màn hình dọc. Và chúng ta có thể xoay 360 độ luôn. Tất nhiên khi mà chúng ta sử dụng thì các bạn chỉ được xoay 90 độ thôi, bởi vì nó còn liên quan tới dây dợ cắm đằng sau. Nhưng mà do mình chưa cắm dây vào nên là các bạn có thể xoay 360 độ. Rồi màn hình cũng có thể là lật lên, lật xuống. Rất tiện dụng luôn, các bạn thấy không? Một chiếc tay am giá rẻ, cực kỳ tiện dụng luôn. Kéo ra sát với người sử dụng rồi hoặc là đẩy vào. Trước đấy thì mình dùng cái chân đế của cái màn hình này. Khi mà dùng cái chân đế của màn hình này thì chúng ta sẽ bị chiếm mất khoảng 20 phân ở phía đáy này, dẫn đến là chúng ta sẽ không đẩy được các cái đồ vào phía trong, nó rất chi là rườm rà. Nhưng khi mà chúng ta dùng cái tay am như thế này, các bạn nhìn thấy chưa? Ở phía dưới nó sẽ có một cái khoảng trống, và chúng ta có thể là tận dụng để các cái đồ, và sẽ làm cho cái khoảng làm việc của chúng ta nó sẽ rộng hơn. Ví dụ như ở đây mình để một cái bàn phím đây, khi mà chúng ta dùng xong rồi chúng ta sẽ để cái bàn phím vào đây, nó rất tiện luôn, và chúng ta đẩy nó sâu vào thì nó có một cái khoảng để chúng ta làm việc. Và hơn nữa với chiếc bàn này là một chiếc bàn trang điểm và nó có cái nắp để lật lên lật xuống. Nếu như trước đấy mà mình dùng cái chân đế màn hình này là mình phải bê cả cái màn hình đi thì mình mới mở được cái nắp này ra. Nhưng bây giờ chúng ta có cái tay am này, các bạn chỉ cần đẩy cái màn hình nó lên một chút thôi và các bạn sẽ lật được cái nắp của cái bàn này lên. Các bạn nhìn thấy chưa? Rất tiện dụng luôn, và chúng ta có thể trang điểm được luôn. Đây các bạn có thể thấy là khi mà mình nẹp dây nó vào trong này thì dây khá gọn gàng luôn các bạn nhé. Thì cái đầu cho màn hình này các bạn sẽ để nó hơi trùng một chút, để tránh trường hợp khi mà các bạn lật hoặc là quay màn hình nó căng dây quá, dẫn đến là nó sẽ bị hỏng cái đầu cắm cáp này các bạn nhé. Ngoài ra thì hãng cũng khá chăm chút khi mà ở phía dưới cái chân này nó sẽ có một cái nẹp này. Cái này là cái nẹp bằng nhựa này, dây dợ sẽ nằm hết ở trong cái nẹp này, nên là nó rất gọn các bạn nhé. Này, gọn cực kỳ luôn. Và đây là thành quả các bạn nhé. Các bạn nhìn thấy không? Trước đấy khi mà mình không có cái tay am mà mình để cái chân đế của cái màn hình máy tính ấy, thì cái bàn phím này không đẩy được sát vào tường, nó không tạo ra một cái khoảng không gian rộng để chúng ta làm việc. Nhưng bây giờ khi mà có tay am, chúng ta có một cái khoảng không và chúng ta có thể đẩy tất cả các đồ nó gọn vào đấy. Và màn hình chúng ta có thể kéo ra kéo vào, rất tiện dụng luôn. Các bạn thấy không? Kéo ra xong rồi đẩy vào. Các bạn có thể xoay dọc được, đẩy lên đẩy xuống được. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Khi mà đẩy lên rất cao luôn. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Màn hình chúng ta có thể xoay dọc được. Đây các bạn nhìn thấy các cái dây cáp nó được ngầm hết ở bên trong cái tay am này, nên là cái dây cáp nó gọn gàng hơn. Và các bạn thấy không? Khi mà chúng ta có chiếc tay am thì cái bàn làm việc của chúng ta nó gọn gàng hơn rất nhiều, đúng không ạ? Và mình thấy rằng với cái giá gần 500.000 đồng thì cái tay am này thực sự là xứng đáng mua. Đây là một cái tay am quốc dân mà ai cũng có thể mua được. Tuy nhiên cái nhược điểm của nó là các cái khớp nối này, hoặc là kéo lên kéo xuống cái màn hình ấy, nó thực sự là nó vẫn chưa thực sự là trơn tru cho lắm các bạn nhé. Nó vẫn có cái độ kẹt của nó. Nhưng với cái giá tiền nó hợp lý, giá rẻ nhưng nó phục vụ được cho cái công việc của chúng ta thì mình thấy là rất đáng đồng tiền bắt gạo các bạn ạ. Ok, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.